3 o'clock you were there. So this is the LACD guide on sizing domestic water system on a simple system. So this Los Angeles water power have their own. This is the cities that they serve. So this is the number you call to get the maximum minimum pressure. So if you leave your information there, you're not there. Đây là những cái thông tin của cái thành phố Los Angeles. Cái cơ quan mà quản lý cái nguồn nước này đó là nó sẽ cung cấp cho những cái thành phố có nền như thế này. Thì khi mình cần, ví dụ mình cái dự án của mình ở một cái thành phố nào, mình gọi lên cái số điện thoại là cái Central, East Valley, West Valley, nó có số điện thoại mình gọi vô để mình lấy gì đó. It says here information regarding minimum and maximum day pressures. Okay. The next page is there's a map for Los Angeles. What are those areas? And the next chart here is for your water meter. So let's say you have how many GPM? 140, right? 140 is next here, 140 PS, 140 GPM. You cannot use a 1-inch meter or half-inch, you have to start at 2. Okay. 2-inch meter, as you pass through this meter, it has, the way it measures water is to flow and it creates pressure loss. So depending on the amount of flow you do, the more flow, the more pressure loss it creates. So a 2-inch water meter at 140 will have an 8.9 psi loss. Thì bây giờ The bigger one, the 3 will have 2.6 because the bigger meter, and the 4 and so on and so forth. Thì đó thì mình sẽ dùng vào mấy cái bảng này để mình tính ra cái size sóng là bao nhiêu. Mình cần cái size sóng là 2 inch thì họ cho mình cái pressure loss. Pressure loss là cái khi mà nó chạy qua cái meter này đó là nó có những cái thiết bị ở trong để nó điều tiết cái nước nó chạy vô. Thì khi mà nước ở ngoài nó đẩy qua đây, nó chạy qua trong cái này là nó đã mất giảm năng suất rồi, hiểu không? Thì qua cái tính meter là nó có cái đồng hồ để đo mình dùng bao nhiêu, ví dụ không? Nó chạy qua đó là nó mất cái 8.9. Ví dụ cống 2 inch là nó mất 8.9 psi. Ví dụ ở ngoài này là 100 đi, thấy không? Đưa qua bên kia là còn có 90, dạ 91, 98 gì thôi. Là nó qua cái meter là nó mất đi gần 10 psi rồi. Còn ví dụ mình cần cống 3 inch thì cái pressure loss nó ít hơn. Tại cống nhỏ hơn, cái lưu lượng mình cần là 140 cái gì, còn mình dùng cống nhỏ hơn, cái nước phải chạy nhanh hơn nó mới đáp ứng được 100. Cống 2 mà cần tải 140 GPM thì nó phải chạy nhanh hơn, gì không? Chạy nhanh hơn qua cái meter này, càng nhanh qua đó thì cái nó đụng mấy cái thiết bị ở trong cái đồng hồ này thì nó sẽ giảm áp suất nhiều hơn. Trong cái cống lớn hơn thì nó sẽ tải được cái 140 GPM dễ dàng hơn, thì nó sẽ bớt cái áp suất lại. Now, this is the question. The 3-inch that handle 140 GPM and you lose 2.6 psi. Yeah. The 4-inch loses more. Yes. And 6-inch loses more. Because that depends on the pipe and how they build it. Okay. So it's not like not the about, bigger. Yeah, because it's the way it was designed inside of the Okay. meters. So cái đó không nhất thiết là càng lớn thì nó càng ít đi, tùy trường hợp. Chẳng hạn như cái lúc mà 2 inch đó là cái pressure loss là gần 10 psi phải không? 3 inch thì nó xuống là 260, còn 4 inch là bắt đầu lên được trở lại rồi. Ha, thì tùy cái cấu trúc của cái meter này. Yeah, on that 140 and 150 and at 160 there is something that you read there in there, guys. That's it. So that's for your first loss in the meter. And this chart here is the same as the chart. This is the table version. Okay. Thì cái thay vì hồi nãy mình nhìn cái biểu đồ đó, thì cái này nhìn cái chart này thì nó rõ ràng hơn, không phải đến nhà của hồi nãy mình tính là 140, 142 gì đó phải không chính xác, còn cái này là chính xác luôn. This chart here. Giống như trong trường hợp mà
Và mình gửi group vào group Same. tăng lên Okay. Thì phải tính là cái mình phải đổi từ cái plus meter qua plus sang gì đó thì cái nốt số 7 là tắt cái ra được. Type ZURN. Yeah, they have to cut out. So now that we know that the pressure loss here, we will determine the pressure loss here. And to do this one, you get it from the cut sheet of the background. Đó thì bây giờ mình phải tính, mình trừ ra, ví dụ bây giờ người ta đưa vô 75 psi qua cái meter không mà mình mất 2.6 rồi. Nha, mình phải tính từ. Còn cái backflow preventer đó là mình nước nó chạy qua đó là nó mất bao nhiêu và nó giảm áp suất bao nhiêu thì cái đó là trên cái sóng biểu đồ của cái thiết bị nó cho mình biết rồi mình cứ trừ. This is for fire. So this is an example of the backflow preventer. And in here, there's a pressure loss chart. So your 3-inch at 140 and 20. 150. So 140 should be here at 3, right? So let's draw a line. And go that. Right. You're about 12 side loss. Thì dựa vào cái biểu đồ này đó là mình khi mình đi qua cái này là mình mất 12 psi rồi. Okay. Same thing with your PRV. Tuy nhiên là mình phải làm cái tấm nước đó, là tính là trên thông bên kia họ không biết là nó dòng nó dài, nó làm tại vì nếu các không hiểu cái gì là phải hỏi liền nha. So your 3-inch here. Mở làm cái này. That's 110 right now, right? 10, 20, 30, 40. So you lose about, not bad, maybe 11 psi. Nào mấy đứa thấy cái thuật tính cái này không là không? Như là một cái như là 10 đó, 10 cái này từ 100 bao 1.000
100, 200, 300, 400. Nó còn mâm luôn phải không? Then each over. From 100 to 1,000, how do they divide that? 100, 200, 300, 400, Oh, that's 500? right, correct, yeah. Oh, yeah, you're right. Another curveball, you don't know. Yeah. 100, 200, so 140 is about here. Yeah. So, mấy bạn đứa để ý nha, như là từ 100 lên đến 1.000 thì họ chia ra 100 á, rồi cái kế 200. là 200, cái kế là 300. Nhưng mà từ 1.000 cho tới 10.000 á là cái là 1.000, rồi 2.000, 3.000, 4.000. Yeah. It's better. Yeah, usually PRVs are lower pressure losses. All right, so from here on, And so we're looking at the 3-inch angle valve. yeah, that's specified by the engineer. Okay, so 0, 10, 0.1, 0.2, 0.3, Yeah, 0.4, 0.5, so 1. So it's less than more than 1. one. But on your calc, you can assume Less than the 1. whole number. Okay. Thì cái từ dưới đi lên đó là cái này nó ít hơn 1 psi, nhưng mà mình thay vì mình đánh là 0.9, 0.8 nhưng mà mở ra mình cho nó lên 1 đi cho nó dư chút xíu cũng được. So that to determine your GPM. This is your actual, you've seen this pipe chart before already, right? Yeah. How So wide you- is yeah. it? So at the end of this page, it'll actually give you a simple calculation. You do you provide your maximum, minimum, given by Whoever gave it to you. day, meter, total length of the system. I will come up to that one later. So you've had all this. Now you want to size. The other thing that you need to make sure is if the building is, let's say, 3-story building, right? So that's your static pressure. So let's say your building is 30 feet. 10 feet floor to floor. This is what you call the pressure loss through height. Comes from the formula, pressure is equals to density of the water times gravity times height. That's Density basic of water times gravity times height. This is a very basic hydraulic formula. Okay, hang on. Too much. Okay, so để tính ra cái starting pressure đó là mình phải tính ra cái chiều cao của cái tòa nhà. Thì so we're talking about the highest point all the way to the roof. Yeah. So as it's the way to explain it is like diving down a swimming pool. Okay. The lower you go, the higher the pressure. All right, right. Right? So whatever pressure you have here, the opposite way. You go up, the pressure is Okay. you're losing pressure. You're reducing pressure. Mình có một cái tòa nhà 3 tầng, đúng không? Thì ngay cái điểm này đó là bao nhiêu nước? Ví dụ tòa nhà 3 tầng là mỗi tầng 10 feet đi, là 30 feet nước ở trên nó đè xuống. Thì ngay cái điểm này là cái áp suất cao nhất. Lên chút nữa áp suất bớt đi. Thì hiểu cái này hết phải không? Vì mình càng lên cao thì áp suất nó càng bớt đi. Thì xuống thì cái công thức để tính pressure đó là cái density, cái chữ đó không phải chữ P nha, chữ P đầu gọi là cái pressure, một cái dấu kia cái là what's it, the Greek name for pronunciation for that rho. Okay, rho. Thì đó cái là density của cái như là cái density của water là cái tiếng Việt gọi là cái gì đó, Thickness of water or đại khái là những cái thông tin về cái nước mà cái nó sẽ cho mình ra nước là có bao nhiêu cái cấu trúc của cái nước á, H2O nước á, là cái rho là cái density là nó như sắt thì cái density nó sẽ nhiều dày hơn, nó đặc hơn là nước. Như giữa cục sắt với lại một
với gỗ thì sắt với gỗ cái nào đen hơn, cái nào đặc hơn? Sắt đặc hơn, gỗ với nước cái nào đặc hơn? Nước. Gỗ với nước nè, gỗ với nước. Nước đặc hơn là nếu mà về Gỗ cái nước. gỗ nổi mà là nước. Đặc Gỗ. là cái cốc cứng. Cốc cứng. Dạ cứng, độ cứng là cái này là cứng đi, là cục sắt. Nhiều nó đặc hơn gì phải không? Gỗ bởi vì dùng nước thì nó lỏng hơn gì, thì cái density là cái thông số, nói về cái density là cái độ đặc hay là cái độ lỏng. Không phải lỏng nhưng mà cái nước thì là lỏng, nhưng mà đại khái là những cái atom, những cái gì đó, những cái Độ dày đặc, đông đúc, mật độ gì đó thì là cái thông số người ta cho ha. Rồi cái gravity là cái sức hút của trái đất chúng bao nhiêu, là cái chiều cao, thì nó sẽ tính được cái pressure. Ví dụ mình tòa nhà mình 30 feet thì nó tính được cái dựa theo công thức nó tính được cái pressure của nó bao nhiêu. Cái như là mình phải tính được cái thông số đó dựa theo cái chiều cao của tòa nhà. So water has density, air has density, right? Same thing with you're flying up, you do see pressure of air. You're going down to the street level, to the sea level, with a constant air pressure. Same thing with water. giống như là You số know, bi change from 0 degree from the sea level as you go down. With water, every feet you go down, you increase the pressure by the inverse of that, which is 0.432 psi. Or in the other words, if you have 1 psi pressure, you will lift the water 2 feet, 3.1 inch. Ok, thì cái cột nước á ở trên nó đè xuống giống như không khí vậy mà, thì mình càng mình leo trên núi mình đi càng cao thì mình hít thở rất là khó, tại vì cái không khí nó loãng đi. Nước cũng giống như là không khí vậy thôi, càng mình đi xuống càng mình ở dưới chân núi á mình hít thở cái áp suất nó khác, nhưng mình lên trên núi thì cái nước cũng vậy. Ví dụ bây giờ mấy đứa nhảy xuống biển đi xuống càng sâu ở dưới thì áp suất nó càng nhiều hơn, còn mình lên trên nước thì là vậy. Thì giờ một phút là khoảng chừng cái này gì phải không? Cứ 1 phút như vậy đó thì cái áp suất đó là 0.432 psi, là pound per square inch. 1 inch là khoảng chừng 2 ngón tay, với 1 square inch là 1 inch vuông cỡ này. 1 inch vuông á. 1 inch vuông á là khoảng chừng ngón tay mình vuông gì không? Là áp suất đè xuống. Mỗi cái square inch như vậy là một pound. Pound là cái đơn vị đè thế đó. Hoặc là một cách khác để nói là cứ khi mà một cái áp suất 1 psi đó là mình có thể đẩy được một cái số lượng nước, một cái cột nước á, một cái square inch của nước á, mình phải đẩy áp suất vô là đẩy nước nó lên 2.3 feet. So if you have 30 foot of height of the building, let's say you will lose the pressure 13 feet as you go up. 13 psi, you will lose it. Ok, so cái tòa nhà mà cao 30 feet đó thì từ dưới đất đi lên trên là mình mất đi 13 psi. Yeah. And then you say that on top here you want to get 35. So that's what the pressure you want at the outlet, at the top of the 30 feet. Đó thì bây giờ, ok, give us an example of the city là City pressure, that is some bây giờ 25. thì bây giờ người ta khi mình gọi về thành phố nó cho mình ra bây giờ tại vị trí đó cái pressure tối thiểu của mày là 75 psi, thì bây giờ mình phải lấy cái thông số tối thiểu đó mình trừ đi ha, là 12 psi là qua cái backflow preventer, trừ thêm 1 psi qua cái pressure regulator, lên cái điểm cao nhất trên tòa nhà là trừ thêm 13 nữa. Có cái nào là các bạn nói cái gì mình cả 26. Giờ còn nhiêu? 26 rồi, 75 là trừ 26 rồi còn 75 này trừ 75 trừ 2.6 trừ 22 trừ 1 trừ 13 là trừ 1 trừ 13 46.4 psi. rồi 46 104 psi
cái Cái chưa trừ xong hết. nha, chưa xong cái nào mới là started pressure thôi, mình còn phải trừ Okay. cái Set residual pressure. We don't need, let's leave that because you're just going to get the zero. Cao này Let's là em set the có set trừ pressure. vô Zero. nó nào giống như trên lại số không zero set pressure. Pressure loss per meter. What's the pressure loss per meter? Pressure loss to meter Is is 2.6 2.6. and pressure loss to reduce Pressure backflow is 12 Hai. psi. pressure relieving valve is 1. Okay, what is a softener or a miscellaneous equipment? Softener is you have hard water condition, you will use a softener. You pass it through it sometimes. When do we install that software? If it's required by the program. If it's hard water condition, they found the water has a hard water condition. So có một cái thông số nữa mà ở đây mình chưa có là cái này tùy dự án thôi ha. Có nhiều dự án nó bắt mình phải gắn cái water softener là để mình xử lý cái nước, tại nhiều cái nước từ cái thành phố đưa vô đó nó có những cái chất gì trong đó là mình phải xử lý thêm một lần nữa. Thì cái thiết bị đó là cái gọi là water softener. Thì nếu mình bỏ nó vô nữa đó thì giống như là cái PRV hay cái là cái back flow preventer đó, bỏ vô là mình tính cái pressure loss nó chạy qua là bao nhiêu. Trong trường hợp này là không có, so we can do zero if it's not. If there's no water, okay, Okay. zero. Okay, There is zero. and then pressure loss due to elevation in this case is 13 psi, Yeah, put here 13 psi. 30 feet. Xuống cái hàng cái pressure loss. 30 times 0.433 is 830 psi. Okay. No, the set pressure reduced valve. If you are more than 80 or 90 psi here, the minimum, Okay. you set this to 80. That is your set pressure. But